Xin tổng chào tất cả các bạn và chào mừng các bạn đã đến với vlog tiếp theo của mình. Trong video mới này thì tụi mình sẽ cùng nhau nấu một món ăn hết sức sôi thịt, đó chính là cơm trộn Hàn Quốc. Công thức của mình cũng dễ làm và rẻ nữa, dành cho những ai ngày cuối tháng lỡ xài hao quá thì cũng có thể tham khảo và thực hiện tại nhà nha. Đầu tiên thì các bạn chờ mình chút xí nha. Ăn sáng xong thì tụi mình cùng nhau nhào vô nấu ăn liền luôn. Sau đây là một số nguyên liệu mà các bạn cần chuẩn bị. Việc trước tiên là chúng mình cần làm sốt trộn. Các bạn cho lần lượt một thìa tương ớt, một thìa nước tương và một thìa đường vào, rồi khuấy đều cho hòa tan hết ba nguyên liệu này nha. Tiếp theo, các bạn cắt phô mai thành từng miếng nhỏ tùy ý nha. Thêm phô mai vào cơm trộn cũng làm cho món ăn hết sức hấp dẫn hơn đó. Bạn nấu một nồi nước sôi để bắt đầu luộc các loại rau, sau đó cho lần lượt giá đỗ và rau cải bó xôi vào nồi. Lưu ý, hai loại rau này chín nhanh nên các bạn trần sơ qua với giá đỗ là khoảng 10 giây và rau cải là 30 giây nha. À mà quên, sau khi luộc rau cải và để cho nguội thì bạn cũng đừng quên dùng hai tay của mình để vắt hết nước trong rau ra nha. Việc này giúp cơm trộn ngon hơn và không bị ứ nhiều nước. Sau khi đã luộc rau thì bạn cho chảo chiên lên bếp để bắt đầu chiên trứng và thịt đã ướp. Tùy vào khẩu vị của mỗi người mà bạn ướp thịt như thế nào. Mình thích ăn vị mặn và ngọt nên đã ướp thịt với các gia vị bình thường mà chúng mình hay nêm nếm. Đến phần mà mình thích nhất rồi đây. Các bạn chuẩn bị một nồi đá đen để sắp xếp các nguyên liệu vào nồi. Đầu tiên, bạn phết một lớp dầu mỏng vào đáy nồi, sau đó cho lượng cơm khoảng từ 1 đến 2 chén là vừa đủ. Phủ các loại topping lên đầy đặn như thế này, rồi bạn cho lên bếp ở lửa vừa, nấu trong khoảng 5 phút là vừa đẹp nha. Hello mọi người, lại là mình đây. Và hôm nay mình đã làm xong một món rất là ngon lành luôn. Ngon lành cành đào nha các bạn ơi. Đây là món cơm trộn Hàn Quốc nha. Đây, công thức mây bay hủ trung lê. Các bạn cũng có thể tham khảo công thức này nấu vào mỗi cuối tháng. Nói chung là món này cũng không có quá mắc đâu các bạn. Mình nói sơ về nguyên liệu của mình nấu nha. Đầu tiên là mình có rau cải bó xôi. Đây là giá đỗ. Đây là trứng. Đây là thịt nạc vai. Còn đây là trứng lòng đào nha các bạn. Wow. Cơm trộn Hàn Quốc thì không thể thiếu được kim chi Hàn Quốc nha các bạn. Đây. Trước khi ăn là mình phải trộn lên các bạn đó. Cái trứng này nè, nó phải vỡ ở đây vậy nè. Món này ăn trong cái nồi đất này mới đúng điệu nha các bạn. Wow. Không thể không nhắc đến được, mình quên chứ. Có phô mai nữa nha các bạn ơi, phô mai nó tan chảy ra rồi đây. Hủ trung lê nào mà chịu nổi. Rồi mình sẽ thử một muỗng đầu tiên nha các bạn ơi.
Một muỗng đầy đặn nha. Wow. Wow. Ừm. Ừm. Ngon quá. Nước sốt đó mình làm vị hơi ngọt một chút. Cái khẩu vị của mình là khẩu vị nghiêng về độ ngọt. Nếu các bạn mà không thích ăn ngọt á thì các bạn có thể cho thẳng cái tương ớt của Hàn Quốc vô luôn. Tương ớt gochujang á, mình cho thẳng vô nồi luôn, khỏi cần phải thêm đường hay là thêm nước tương gì hết. Món cơm trộn Hàn Quốc này dễ làm lắm nha, rẻ nữa, cũng không có tốn gì nhiều công sức đâu. Wow, ngon quá. Mình phải để thêm một cái miếng kim chi ở trên nữa. Ngon quá. Ví dụ như mà các bạn nấu á, các bạn chỉ mất khoảng tầm 30 cho đến 45 phút thì hoàn thành một cái món ngon lành như vậy rồi. Các bạn có thấy khi ăn á, mình có thấy mình kéo lên thì những cái sợi mà nó kéo kéo của phô mai các bạn. Đây các bạn, cháy đây. Wow, cơm cháy các bạn ơi. Giòn rụm luôn á. Ta-da! Và mình đã chén sạch cái nồi cơm trộn của tụi mình rồi. Thì nếu như mà các bạn thấy thích cái công thức này thì các bạn có thể tham khảo và làm thực hiện tại nhà nha. Đến đây thì mình cũng xin kết thúc video này. Đừng quên kết nối với mình trên Instagram và mình sẽ để tên ở đây. Và nếu như các bạn thấy video này vui vẻ và giải trí thì các bạn cũng đừng quên nhấn cho mình một nút subscribe để tụi mình có thể gặp lại nhau trong những clip sắp tới nha. Chào tạm biệt các bạn.